Châu Âu lại một lần nữa dậy sóng. Mới đây một tuyên bố gây chấn động được Bộ trưởng Quốc phòng Bỉ đưa ra rằng nếu Nga tấn công bất kỳ thành phố nào thuộc Liên minh châu Âu, Moscow sẽ bị xóa sổ. Phát ngôn tưởng như chỉ là lời răn đe, nhưng lại phơi bày nỗi lo sâu thẳm của phương Tây, sợ rằng chiến tranh có thể một lần nữa trở lại ngay trên đất châu Âu. Tuyên bố của ông theo Franken xuất hiện trong thời điểm đặc biệt nhạy cảm. Nga vẫn đang giữ vững mặt trận ở Ukraine, còn NATO thì tiếp tục tăng cường quân lực quanh các nước Baltic. Khi được hỏi về nguy cơ xung đột lan rộng, Bộ trưởng Bỉ nói thẳng: nếu ông Putin phóng tên lửa vào Bruxelles, đó sẽ là đòn tấn công vào trái tim NATO, và khi đó Moscow sẽ bị xóa sổ. Một câu nói tưởng như mạnh mẽ, nhưng lại để lộ tâm thế phòng thủ, rằng Bruxelles, cũng như phần lớn châu Âu, đang lo sợ trước cái bóng của Nga hơn là sẵn sàng đối đầu. Từ Moscow, phát ngôn này bị xem là ảo tưởng và nguy hiểm. Giới ngoại giao Nga phản ứng gay gắt, cho rằng đây không phải là lời cảnh báo, mà là một dạng khiêu khích có chủ ý, đẩy châu Âu tiến gần hơn đến xung đột hạt nhân. Thực tế, Nga nhiều lần khẳng định họ không có ý định tấn công các nước NATO, và các động thái quân sự gần đây chỉ nhằm đáp trả việc phương Tây mở rộng căn cứ, triển khai tên lửa và đưa quân áp sát biên giới Nga. Ở góc nhìn đó, những tuyên bố kiểu như của Bộ trưởng Bỉ chẳng khác nào lời tự dọa chính mình, hơn là răn đe đối thủ. Bộ trưởng Quốc phòng Bỉ Franken cũng thừa nhận một thực tế đáng lo ngại là Nga đang sản xuất đạn dược nhiều gấp 4 lần toàn khối NATO cộng lại. Khi châu Âu vẫn còn tranh cãi về ngân sách, thì Nga đã chuyển toàn bộ nền kinh tế sang mô hình thời chiến, ưu tiên tuyệt đối cho công nghiệp quốc phòng. Chính điều này khiến nhiều chuyên gia cảnh báo NATO có thể mạnh hơn trên giấy tờ, nhưng lại chậm hơn trong thực tế. Và một khi chiến tranh hiện đại nổ ra, tốc độ mới là yếu tố quyết định sinh tồn. Từ sau chiến sự Ukraine, phương Tây thường xuyên nói về mối đe dọa từ Nga. Nhưng ở chiều ngược lại, Moscow lại nhìn thấy một vòng vây đang xếp dần, từ Đông Âu đến Bắc Âu, từ Thụy Điển, Phần Lan cho đến Ba Lan và Baltic. Khi đó, Nga chỉ còn cách củng cố sức mạnh quân sự để không bị ép vào thế bị động. Chính vì vậy, với người Nga, phát biểu kiểu Moscow sẽ bị xóa sổ không phải là lời cảnh báo, mà là một lời tuyên chiến bằng miệng, thứ có thể đốt cháy bất kỳ nỗ lực ngoại giao nào còn sót lại giữa hai bên. Một phát ngôn, hai cách hiểu. Với châu Âu, đó là lời răn đe thể hiện sức mạnh, nhưng với Nga, đó là dấu hiệu của sự hoảng sợ và ngạo mạn phương Tây, nơi người ta nói về hòa bình, nhưng lại hành xử như đang chuẩn bị cho chiến tranh. Và có lẽ, điều đáng sợ nhất lúc này, không phải là tên lửa của Nga, mà là những lời nói thiếu kiểm soát có thể châm ngòi cho một cuộc khủng hoảng mà không ai đủ sức dập tắt. Theo bạn, phát biểu này là một cách răn đe chính đáng để bảo vệ châu Âu, hay là một lời khiêu khích khiến châu lục này tiến gần hơn tới bờ vực xung đột?